Chào mừng các con đã đến với giờ học âm nhạc lớp 5. Cô tên Nguyễn Thị Hồng Liên, giáo viên âm nhạc trường tiểu học Võ Thị Sáu, quận 12. Hôm nay các em sẽ cùng tìm hiểu và học bài hát Mùa Hoa Vượng Nở. Bài hát nói lên những cảm xúc của các bạn học sinh khi mùa hè đến. Tác giả của bài hát là nhạc sĩ Hoàng Vân, người có nhiều sáng tác âm nhạc cho thiếu nhi, trong đó có bài hát Em Yêu Trường Em mà các em đã được học ở lớp 3. Bài học hôm nay chúng mình sẽ học bài hát Mùa Hoa Vượng Nở, nhạc và lời của nhạc sĩ Hoàng Vân. Nhạc sĩ Hoàng Vân tên thật là Lê Văn Ngọ, sinh ngày 24 tháng 7 năm 1930 tại Hà Nội. Một số tác phẩm của ông như bài hát Hát Du Sắp Đến Tết Rồi, bài Em Yêu Trường Em, bài ca Người Giáo Viên Nhân Dân, trong đó có bài hát Mùa Hoa Vượng Nở mà hôm nay chúng mình sẽ được học. Ông được nhà nước tặng giải thưởng Hồ Chí Minh về văn học nghệ thuật. Bây giờ cô mời các con cùng nghe giai điệu của bài hát Mùa Hoa Vượng Nở nhé. Rồi các con đã được nghe giai điệu của bài hát Mùa Hoa Vượng Nở. Bây giờ cô mời các con cùng đứng lên, chúng mình cùng khởi động giọng nào. Bài hát này được chia thành 3 câu hát. Câu 1, tu hú kêu, hoa gạo nở, hoa vượng đỏ, đầy ước mơ, hy vọng. Câu 2, tu hú kêu, mùa quả chín, vào mùa thi, tình bạn trong sáng dưới mái trường. Câu 3, ve ve ve, hè về, vui vui vui, hè về, cây xanh xanh rợp bóng ven đường, hương sen thơm tỏa ngát muôn nhà. Bây giờ cô mời các con cùng đọc lời ca của bài hát này nhé.
Hoạt động 1, học hát. Cô mời các em tập hát câu 1. Thank you.
đẹp. Chuẩn xác và rõ lời, bài hát thể hiện sắc thái tươi vui và náo nức. Hát kết hợp gõ đệm theo nhịp, cô sẽ thực hiện mẫu câu đầu, các con chú ý lắng nghe. Tú kêu hoa gạo nở, hoa phượng đỏ đầy ước mơ hy vọng. Cô thực hiện lại một lần nữa. Tú kêu hoa gạo nở, hoa phượng đỏ đầy ước mơ hy vọng. Cô mời các con cùng thực hiện. 1, 2. Các con sẽ thực hiện lời một cho cô. Cô trò mình cùng thực hiện nhé. 1, 2. Tú kêu hoa gạo nở, hoa phượng đỏ đầy ước mơ hy vọng. Tú kêu mùa quả chín vào mùa tuyết, tình bạn trong sáng dưới mái trường. Về hè về, vui hè về, cây xanh xanh gặp bóng ven đường, hương sen thơm tỏa ngát muôn nhà. Cô mời các con hát hoàn chỉnh bài hát với nhạc đệm kết hợp với lại võ đệm theo nhịp. Trường yêu tổ quốc mình và về nhà thì các con học thuộc lời ca, tìm một số động tác
minh họa cho bài hát này nhé. Bài học đến đây đã hoàn thành xong. Cô giáo chào tạm biệt và hẹn gặp lại các em ở những tiết học sau nhé.